Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người truyện ngắn Thầy An, tác giả Ninh Đức Hậu. Xin mời quý vị cùng nghe. Vân Sơn quê tôi là một xã thuộc vùng sâu vùng xa, chung quanh được bao bọc bởi những dãy núi đá vôi sừng sững. Trường phổ thông cấp 2 Vân Sơn cũng được xây dựng vào sát một trái núi lớn. Năm tôi học lớp 6, thầy An làm chủ nhiệm. Hồi ấy, máy bay Mỹ đánh phá miền Bắc rất ác liệt. Thầy An, 25 tuổi, đã lấy vợ nhưng chưa có con. Cô Hoàng, vợ thầy, là giáo viên cùng trường. Tôi là một bé gái xinh xắn dễ thương nên được vợ chồng thầy An yêu quý. Ngược lại, tôi cũng rất ngưỡng mộ vợ chồng thầy, mặc dù tôi còn nhỏ, tự hiểu biết chưa được bao nhiêu. Cô Hoàng có giọng hát hay. Tôi nghe các thầy cô trong trường bảo giọng hát của cô dễ mê lòng người. Sáng thứ hai nào tập trung chào cờ, cô Hoàng cũng hát trước toàn trường. Hầu như tất cả các giáo viên và học sinh ai cũng thích nghe cô hát. Mỗi lần cô hát xong một bài, tiếng vỗ tay lại nổi lên rào rào, còn thầy An lại có tài kể chuyện. Chúng tôi thường ngồi vây tròn chung quanh để nghe thầy kể Tam Quốc diễn nghĩa, thủy hử, rừng thấm tuyết dày. Thầy An kể rất hấp dẫn nên chúng tôi bị lôi cuốn. Nhiều khi nghe chuyện quên cả đói, mà hồi ấy thì cái đói lúc nào cũng thường trực trong bụng. Tôi nhớ như in hình ảnh bọn chúng tôi nghe thầy kể chuyện, mồm cứ há hốc ra như muốn nuốt lấy từng lời từng chữ của thầy. Vào giờ nghỉ hoặc ngày nghỉ, tôi hay đến nhà thầy An chơi. Trẻ con hồn nhiên, bộc tuệt, nên nhiều hôm tôi cứ tự nhiên đẩy cửa vào nhà thầy. Chính vì vậy, nhiều lần tôi phải đỏ mặt khi bắt gặp cảnh vợ chồng thầy đang âu yếm nhau. Dạo đó, tôi hay nghe các thầy cô giáo trong trường hay nói với nhau, vợ chồng An Hoàng chẳng khác nào vợ chồng Sam. Tôi chẳng biết vợ chồng Sam là vợ chồng như thế nào. Có một buổi tối, tôi đến nhà thầy, vừa tới cửa tôi nghe tiếng sụt sịt khóc của cô Hoàng. Tiếng thầy An vỗ về an ủi. Cô Hoàng khóc to hơn. Tôi áp tai vào bức vách nghe rõ tiếng thầy An. Anh phải trình bày mãi, huyện đội mới chấp nhận đơn tình nguyện lên đường nhập ngũ của anh. Anh đi rồi, em ở nhà nhớ giữ gìn sức khỏe. Mai mốt thống nhất đất nước, anh về chúng mình sẽ đẻ 3-4 đứa con. 10 ngày sau, nhà trường tổ chức liên hoan tiễn thầy An đi bộ đội. Lần đầu tiên trong một buổi liên hoan, cô Hoàng không hát. Thay vào đó là những tiếng khóc thổn thức và những dòng nước mắt chảy ra giàn giụa. Thầy An hành quân về rịa huấn luyện tân binh 3 tháng, rồi đơn vị lên đường hành quân đi B. Cô Hoàng lấy xe đạp lai tôi từ Vân Sơn đến ga Ghèn để tiễn thầy. Bộ đội ngồi chật các toa tàu, các anh lính trẻ đồng thanh hát vang bài giải phóng miền Nam. Để cái xe đạp xuống vệ đường, cô Hoàng nắm tay tôi chạy dọc đoàn tàu tìm thầy An. Vừa chạy, cô vừa lớn giọng gọi, anh An ơi, anh An ơi. Nhiều anh bộ đội ngoái xuống trêu, anh đây nè em yêu ơi. Lúc đoàn tàu sắp chuyển bánh, cô Hoàng mới gặp được thầy An. Tôi không dám đến gần vì muốn để khoảng thời gian quý giá đó cho thầy cô. Nhưng hình như thầy cô không nói được gì với nhau. Bàn tay thầy siết chặt bàn tay cô, đôi mắt của cô Hoàng thì đỏ mọng lên vì nước mắt. Hết cấp 2, tôi lên huyện học cấp 3, sau đó học sư phạm. Tốt nghiệp, tôi xin về Vân Sơn dạy học. Thế là tôi trở thành đồng nghiệp của cô Hoàng. Hỏi chuyện cô Hoàng, tôi mới hay thầy An đi 7-8 năm trời không có lấy một lá thư nào về nhà. Sau này cô Hoàng mới biết thư từ bị thất lạc. Chiến tranh mà, đến con người còn mất mát
thất lạc nữa huống gì những lá thư. Cô Hoàng đã cất công đi nhiều nơi để hỏi tin chồng, nhưng đều vô ích. Khổ thân cô, ban ngày lên lớp vẫn phải vui vẻ với học trò, đêm đến là vùi mặt vào gối mà khóc. Khóc nhớ thương chồng và khóc xót xa cho chính bản thân mình. Dạo ấy lại có nhiều tin đồn về thầy An. Nào là thầy đã hy sinh ở mặt trận đường chính Nam Lào, nào là thầy bị thương do bom B-52 rải thảm bị mất cả hai chân, nào là thầy bị địch bắt rồi chúng đã đày thầy ra Côn Đảo. Lại còn có cả tin do kẻ xấu tung ra là thầy đã không chịu đựng được gian khổ, sợ chết nên đã đào ngũ đi trốn biệt tâm ở đâu đó. Mỗi một tin đều làm cho cô Hoàng đứt từng khúc ruột. Thầy cô còn trẻ, đẹp, chồng lại đi xa, chẳng tin tức gì. Nhiều người đàn ông đã đến làm quen rồi buông ra những lời tán tỉnh, nhưng cô Hoàng kiên tâm lắm. Cô một lòng một dạ chung thủy đợi chờ thầy An. Cô luôn hy vọng một ngày nào đó thầy An sẽ trở về, rồi hạnh phúc tuyệt đỉnh của người đàn bà sẽ đến với cô. Lúc ấy cô sẽ được mang những tiếng cười trong dạ. Sau ngày giải phóng miền Nam 1 năm, thầy An xuất ngũ trở về Vân Sơn tiếp tục dạy học. Phải nói niềm vui của cô Hoàng không sao tả nổi. Bỗng dưng cô như một đứa trẻ con, cứ ríu ra ríu rít. Thậm chí sự phấn khích của cô còn hơi bị thái quá, làm cho người ta ngỡ thần kinh của cô không ổn định. Tôi nghĩ rằng niềm vui của cô là chính đáng, và niềm vui ấy cũng chẳng thấm gì so với những ngày đêm khắc khoải vừa qua. Ấy thế nhưng tính tình thầy An hoàn toàn thay đổi. Thầy không còn vui vẻ hay kể chuyện cho học trò như ngày xưa nữa. Thầy tỏ thái độ dửng dưng, lạnh nhạt và luôn tìm cách để xa lánh mọi người. Ngay đến cả tôi, cô học trò bé bỏng xinh xắn luôn được thầy quý mến, ngày nào cũng bị thầy coi như người không hề quen biết. Còn đối với cô Hoàng mới xót xa đau đớn làm sao. Thầy An dở mặt, đối xử rất tệ bạc với cô. Thầy dựng chuyện để chì chiết nghi hoặc cô. Hồi tôi đi chiến trường, hẳn ở nhà cô đã thay lòng đổi dạ. Hay là tôi không tin một người như cô, trong khi xa chồng nhiều năm, lại không có quan hệ tình cảm yêu đương lén lút với ai. Chuyện này tôi không tin đâu. Cô Hoàng bảo thầy, em sống như thế nào, quan hệ với ai, ra sao, mọi người đều biết cả. Anh đừng nói thế mà tội nghiệp em. Nghe vậy thầy An xì một tiếng rồi biểu môi. Ai mà biết ma ăn cổ lúc nào. Tôi biết thời gian này cô Hoàng rất buồn, thậm chí còn buồn hơn gấp bội phần thời xa chồng, nên tìm cách gần gũi với cô hơn. Cô Hoàng coi tôi như đứa em gái nên chẳng giấu giếm tôi điều gì. Một buổi tối thầy An đi vắng. Việc đi vắng hoặc đi qua đêm của thầy An bây giờ rất là thường xuyên. Tôi đến chơi, cô Hoàng đưa tôi xem một lá thư. Thư có đoạn viết: An ơi, dù anh giải quyết việc gia đình có lâu mấy đi chăng nữa thì Dung vẫn chờ đợi anh. Trong lòng Dung không bao giờ phai mờ những kỷ niệm ở chiến trường. Tuy khốc liệt nhưng chúng mình vẫn có những ngày ngọt ngào hạnh phúc. Trái tim mách bảo cho Dung biết chúng mình rồi sẽ thuộc về nhau mãi mãi. Hôn An nhiều lắm, Dung của An. Tôi càng sững sờ hơn khi cô Hoàng đưa tiếp cho tôi xem một tấm ảnh chụp thầy An đang ôm trong lòng một cô gái trẻ trung xinh đẹp. Phía sau tấm ảnh đó có dòng chữ nắn nót của thầy An: An cộng Dung bằng hạnh phúc. Cô Hoàng sụt sịt bảo tôi, thầy An đã cố tình để cho cô biết có lá thư và tấm ảnh này. Thảo nào từ ngày về đến giờ chưa một đêm nào thầy ngủ chung giường với cô. Tôi chẳng biết an ủi cô Hoàng như thế nào. Hình như trong tôi có tiếng thầm thì vừa thốt lên: trời ơi, sao cô khổ thế này cô Hoàng ơi.
Hoàng là người phụ nữ nhân hậu bao dung, biết chồng phản bội mà cô không hề oán trách lấy một câu. Cô chỉ biết âm thầm chịu đựng những đau khổ của tình cảm dày vò. Nhiều khi cơn ghen cũng cồn cào nổi dậy, song cô biết kiềm chế và nhanh chóng thủ tiêu nó đi. Đã vậy, cô còn chủ động tháo gỡ sự lúng túng khó xử của thầy An bằng cách đồng ý ngay khi thầy An đặt vấn đề ly hôn. Mặc dù trong thâm tâm cô không muốn, vì cô vẫn còn yêu thầy nguyên vẹn như thuở ban đầu. Chia tay xong, thầy An để lại tất cả tài sản cho cô Hoàng rồi dọn đến ở nhà tập thể của trường. Mọi người cứ ngỡ rằng chỉ 1 ngày, 2 ngày thầy An sẽ tổ chức đám cưới với cô Dung nào đó. Cả năm sau vẫn không có đám cưới nào cả, và cũng không có một cô gái nào bén mảng đến trường tìm thầy An. Thầy An ở một mình theo cái cảnh cơm niêu nước lọ ngày này qua ngày khác. 2 năm sau, cô Hoàng xây dựng gia đình với một anh kỹ sư nông nghiệp huyện. Bây giờ họ đã có 2 đứa con, một trai một gái. Con cái họ khỏe khoắn, xinh xắn, khỏe mạnh, học giỏi và ngoan ngoãn. 5 tháng qua đi, thầy An vẫn thui thủi một mình. Có người bảo cô Dung đã ra nước ngoài lấy chồng Tây rồi. Có người nói lão An bị cô Dung ấy cho ăn quả lừa. Có người thì bình luận, có người phụ bạc như ông An thì suốt đời sẽ cô độc thôi. Thầy An nghe những lời người ta đàm tiếu về chuyện của mình, nhưng thầy cũng không hề có phản ứng gì. Thầy cũng chẳng thanh minh, cũng chẳng giải bày với ai, và cũng không trách móc oán hờn ai cả. Nghề dạy học luôn được ví như người lái đò, hành khách là các em học sinh, mỗi một chuyến đò là 1 năm học. Thấm thoát, người lái đò, thầy An mái tóc chỉ còn thưa thớt đến mấy sợi đen. Năm ngoái khi sắp đến ngày về hưu, một hôm thầy An mời tôi đến nhà chơi. Pha trà xong, thầy An kéo ghế ngồi đối diện với tôi. Nấn ná một hồi lâu, thầy mới chậm rãi nói. Tôi chợt nhận thấy trong giọng nói của thầy đã bắt đầu run run. Thầy biết lâu nay mọi người khinh rẻ thầy, thực ra thì thầy yêu cô Hoàng lắm. Nhưng tình thương của thầy đối với cô ấy còn lớn hơn nhiều em ạ. Tôi cho rằng đó là những lời giả dối. Thế nhưng vẫn ngồi im theo dõi từng cử động của thầy. Thầy An mở cặp sách lấy ra một lá thư và một tấm ảnh đã ố vàng. Tôi nhận ra ngay đó là lá thư và tấm ảnh thuở nào cô Hoàng đã đưa cho tôi xem. Thầy An đặt lá thư và tấm ảnh trước mặt tôi bảo: ngày ấy thầy đã nhờ một cô gái viết hộ lá thư và thuê một ông thợ ảnh lồng ghép tấm ảnh này. Tôi giật mình, không giữ nổi bình tĩnh. Tại sao thầy lại làm như vậy? Thầy An nhìn thẳng vào mắt tôi, đôi mắt già nua vì trăn trở của thầy. Lúc ấy sao buồn bã xa xăm lắm vậy? Đoạn thầy An lại từ từ lấy ra một ngăn cặp khác, một tờ giấy đã ố vàng đưa cho tôi. Đó là một tờ giấy chứng nhận thương tích. Ở đấy người ta ghi hẳn thầy An đã bị nhiễm nặng các chất độc da cam dioxin. Cầm tờ giấy, toàn thân tôi run rẩy, mắt tôi hoa lên rồi nhanh chóng nhòe nhoẹt đi. 2 tay tôi ôm lấy đầu, tôi kêu to: trời ơi! Và tôi gục mặt xuống bàn. Trong sự hoang mê, tôi nhận thấy đôi bàn tay gầy guộc của thầy An vỗ nhẹ bờ vai tôi. Hẳn là em biết, những người nhiễm chất độc da cam nếu sinh con thì chỉ sinh ra những đứa trẻ tật nguyền, khốn khổ. Thầy không muốn cô Hoàng phải chịu đựng số phận đau khổ, cho nên thầy đã làm như vậy. Thầy cũng chẳng biết làm như vậy là đúng hay sai. Khi cô Hoàng lấy chồng, có con là thầy thấy mình thật hạnh phúc. Tuy thầy phải giấu niềm hạnh phúc ấy bên trong một bộ mặt u sầu đau khổ. Em là đồng nghiệp nhưng lại là học trò cũ của thầy, nên thầy nói cho em biết việc này. Thầy sắp sửa rời trường, mọi người khác muốn nghĩ về thầy như thế nào cũng được, nhưng riêng em, thầy không muốn em nghĩ sai về thầy. Nghe thầy kể, tôi bật khóc và thốt lên: thầy ơi! Mãi mãi, thầy mãi mãi là người thầy kính yêu của chúng em. Không biết mọi người như thế nào, nhưng thật sự cô Khánh đọc
truyện này không kiềm chế được cảm xúc của mình. Xin mời quý vị nghe tiếp câu chuyện thứ hai. Trân trọng giới thiệu đến mọi người truyện ngắn Nỗi đợi chờ ngày Tết của tác giả Nguyễn Huy Tuấn. Xin mời mọi người cùng nghe. Ông Tư dậy, lấy chiếc áo khoác choàng lên người. Sáng sớm mùa đông thật tối và lạnh. Lũ gà trống bị lừa bởi thời tiết nên còn nghe ngóng chưa cất tiếng gáy vang. Ông Tư lần mò ra giếng, thấy ánh sáng lập lòe trong gian bếp, bóng người đổ dài trên tường, tỏ mờ theo ngọn lửa. Cái bóng chỉ có vai và đầu, mỗi lần lửa sáng nó lại hiện lên và không hề thay đổi, cứ như bóng của một bức tượng đặt ở đó. Bóng cái đầu có cục đen ở sau. Ông lão biết đó là búi tóc buộc rối chưa kịp chải, để những ngọn tóc thò ra như một cái lông đuôi con gà trống hoa mơ. Ông Tư lên trên nhà để hút điếu thuốc lào. Cái thói quen mỗi buổi sáng ấy đã gắn chặt với ông suốt bao năm qua. Ông hút để thỏa cơn thèm và cho tỉnh táo, xua cái mệt mỏi của giấc ngủ chập chờn. Kể từ hồi thằng con trai ông chưa lấy vợ mà đến nay nó đã có con 2 tuổi rồi. Ông thấy mình như ngày càng dậy sớm hơn, và lần nào ông cũng thấy bà đang làm việc gì đó. Tất tật đều như một thói quen. Buổi sáng quãng này, nếu vào mùa hè thì cứ gọi là sáng bảnh mắt ra rồi, mà nếu như thường thì ông cũng đã cày xong thửa ruộng. Có khi ánh nắng xuất hiện là vác cày về tới tận sân. Trời hửng nhẹ, mờ mờ, rồi ánh sáng ban mai chợt bừng lên cả căn nhà, soi rõ từ cái đóm châm thuốc đến làn khói tỏ ra từ cái điếu bát, cùng dải khói từ miệng ông tạo thành màn sương trùm lấy ánh lửa đóm cháy vừa tắt. Cái tàn hồng của que đóm cố lan ra chỗ than rồi phục mất. Tiếng rít thuốc kêu giòn như âm thanh báo trước một báo thức buổi sáng. Cái bóng dưới bếp đã cử động. Ông không nhìn rõ hẳn mọi thứ trong nhà, nhưng vì đã quá quen từng vị trí nên chẳng cần bật đèn, ông vẫn sờ được chỗ treo quyển lịch. Quyển lịch chỉ còn 4 tờ, tờ nào cũng có nếp vén xem trước. Ông xé tiếp tờ lịch một cách nhanh gọn và dứt khoát. Đoạn như một thói quen, ông vén xem những tờ còn lại như đếm chúng. Ông lão thấy hoài nghi và đếm lại lần nữa những tờ lịch còn lại. Lần này như biết chính xác mình đã xé tờ lịch ngày hôm nay, nên ông liền cắm nó lại vào một chiếc đinh. Ông lầm bầm nói với mình: bà này đã xé lịch lúc nào vậy ta? Với một tâm trạng rất khó hiểu, ông lão trở lại chỗ ngồi và bắt đầu điếu thuốc thứ hai. Bà Tư cầm chiếc ấm đang bốc hơi từ cái vòi nước bước vào. Bà nói với ông như chỉ nói với chính mình: quên khuấy mất, ấm nước sắp cạn. Nói rồi bà đi rót nước vào phích, rồi rót tiếp vào chiếc ấm pha trà cho ông. Ông Tư vẫn ngồi vê điếu thuốc cho vào cái điếu bát, rồi ông bật lửa châm vào đóm, bật 2-3 nhát lửa mới chịu lên. Ông lão nghe tiếng nước rót vào phích, biết nó chảy đến đâu và âm thanh như thế nào thì có nghĩa là cái phích sắp được đầy. Nhưng hôm nay bà lão đun ít quá hay sao mà ông không nghe rõ cái âm thanh vốn quen thuộc ấy. Cái âm thanh nghe vừa êm vừa giòn, như khi nước đã đầy tới cổ phích. Mặc kệ, ông vẫn rít điếu thuốc và nhả khói chậm chậm. Bà lão rót nước vào phích xong thì lại đi ra với cái ấm đã hết nước. Cảm thấy cái mờ mờ của sáng sớm ập vào nhà. Ông nhìn ra ngoài sân, lũ gà bắt đầu cục cục kiếm ăn bên đàn con. Cái anh trống hoa mơ kia đã vỗ cánh phành phạch và cất tiếng gáy. Tiếng gáy của nó mới mạnh mẽ làm sao, như thể hiện sự oai vệ của một kẻ có quyền thống trị trước lũ trống choi khác.
nghe tiếng gáy liên hồi liên tiếp với những con gà khác trong xóm tạo thành dàn âm thanh rộn ràng. Ông lão thấy buổi sáng hôm nay như kéo dài hơn. Bà Tư hỏi từ trong nhà ra: "Ông lại xé lịch à? Tôi đã xé hôm qua rồi mà." Ông đang gói bánh chưng ở hè, nghe tiếng bà hỏi, khẽ cười. Lúc nào vớt bánh, bà nhớ để riêng chiếc bé nhất này ra cho thằng cu Tùng đấy. Bà lão đã đi ra, không quên cầm cái thúng để xếp những chiếc bánh ông vừa gói, rồi lựa chiếc nhỏ nhất để lên trên cùng. Bà lão nhìn chiếc bánh và cười. "Này, bố thằng Hoan gọi điện xem hăm mấy vợ chồng con cái nó về, hay bảo nó cho cô Tùng về trước, để tôi nhờ cậu Năm lên đón." Đoạn bà lặng nhìn ông lão nhả khói thuốc từ từ, vẻ mặt ông lão như không hề thay đổi trước ý kiến của bà đưa ra. Bà Tư chậm chạp rót chén nước trà, uống xong rồi mới nói: "Tôi hỏi rồi, vợ chồng nó bảo đến tận 30 mới về được đấy. Hôm ấy mới cho cả thằng cu Tùng về cùng, nhưng không rõ là chúng nó về sáng hay chiều." Bà lão bê thúng bánh xuống bếp, nhanh nhẹn hẳn. Dù những điều ông lão nói không được như mong muốn trong ý nghĩ của bà, nhưng nghe vậy bà cũng có vẻ vui hơn. Không khí Tết đang rộn ràng từng ngõ xóm. Nhộn nhịp nhất là lũ trẻ con, chúng háo hức đợi chờ từ bao ngày nay rồi. Ông Tư chợt nghĩ, cái cảm giác chờ đợi của người ta cũng hay thay đổi. Lúc còn bé thì như lũ trẻ bây giờ, cái sự nôn nao chờ Tết kết quả là khác xa với cái cảnh ông và bà Tư cứ vén xem lịch ngày 30. Tủm tỉm cười thầm, ông lão bước ra sân vung tay mấy cái cho thoải mái gân cốt. Phía góc vườn, lũ gà mái đang quanh quẩn bên đống rơm mùn. Chúng bới lung tung lên để dạy lũ con những bài học tìm mồi. Bình thường ông sẽ đuổi chúng khỏi đống rơm, nhưng hôm nay ông kệ cho chúng thoải mái, tí nữa quét là được. Ngày 27 Tết là phiên chợ rất đông. Từ sáng sớm, ông lão cũng dậy sớm, lo tỉa tót mấy cây cảnh, rồi lau nhà dọn bàn thờ nhà cửa. Ông không bao giờ đi chợ, nhưng nếu mà có thằng cô Tùng ở nhà thì thể nào ông cũng đưa nó đi chợ chơi, mua vài thứ cho cô cháu và chỉ cho nó biết mọi thứ ở quê vào những ngày Tết. Ý nghĩ ấy làm ông lão cứ thấy vui vui. Lát sau, ông lão lại nhìn tờ lịch. Chỉ còn ngày mai và ngày kia nữa là Tết. Vợ chồng thằng con trai ông sẽ về, cả thằng cu cháu của ông nữa. Ông phải dọn dẹp cho nó tinh tươm để đón Tết. Ông lão cứ lúi húi dọn dẹp, mãi khi tiếng bà lão đi chợ về, ông mới có cảm giác sáng nay như trôi nhanh hơn sáng hôm qua thì phải. Bà lão đặt chiếc làng xuống, xếp hoa quả, bánh kẹo để bày lên mâm ngũ quả. Bà vừa làm vừa kể ông nghe những chuyện gặp ở chợ, nào là chuyện giá cả lên từng ngày, từ củ hành muối đến thịt cá, bánh kẹo, nào là chuyện người nọ người kia sắm Tết ra sao, gặp những ai quen ở chợ. Bà cũng không quên kể ông nghe chuyện chen lấn xô đẩy, rồi trộm cắp, lợi dụng buổi chợ đông ra sao. Những câu chuyện bà kể không được lần lượt hay tuần tự, cứ như chuyện nọ móc vào chuyện kia, nhưng ông lão vẫn thấy vui và hào hứng lắm. Ông nghe chuyện mà thấy sự vui nhộn của cuộc sống chốn làng quê. Bỗng ông cũng muốn đi ra ngoài để thấy sự vui nhộn ấy. Khoác vội chiếc áo bông cũ, ông bảo: "Tôi sang nhà bác Trường có tí việc, bà cứ chuẩn bị cơm nước trước đi nhé." Ông ơi, ông đã hỏi con là sáng hay chiều mai nó về chưa?" Tiếng bà Tư dưới bếp vọng lên. Ông lão định chạy vào gọi điện cho con, nhưng vừa đi mấy bước thì dừng lại chỗ treo lịch. Ông lão xé tờ lịch, rồi lại nhìn tờ lịch ngày 30 đỏ chót. Nghĩ thế nào, ông lão lại thôi không gọi hỏi con nữa. Bà lão thấy ông không trả lời liền hỏi lần nữa. Ông lão trả lời: "Thôi, gọi làm gì, hôm nay với ngày mai là bao giờ chúng nó về thì về,
chắc cũng phải gần trưa chúng nó mới về, chứ đi sáng sớm thì chết lạnh. Nói rồi ông lão quyết định bỏ hẳn tấm tờ lịch cũ đi. Ngày mai con ông về nhất định nó sẽ treo quyển lịch mới lên thay. Nó đã dặn ông ở nhà đừng mua lịch nữa mà. Cái ngày 30 sao nó cứ gấp gáp thế nào ấy. Cả ông và bà dậy từ sớm hơn mọi khi, mà thấy cứ hấp tấp vội vã, chỉ quanh ra quanh vào mà đã sáng bảnh ra rồi. Tivi vẫn nói những ngày Tết ở nhiều nơi, đài điện chạy vang cả xóm, mỗi nhà mở một loại nhạc khác nhau, nhà nào cũng mở to hết cỡ, không chỉ tiếng nhạc mà tiếng mổ lợn, tiếng băm thịt, tiếng cối chày, dập dã gì đó, tất cả cứ rộn rã hẳn lên. Bữa cơm trưa 30, cả hai người đã chuẩn bị xong từ sớm. Hương nén và hương vòng cháy thơm ấm cả gian nhà. Khói nhang bay lên cuồn cuộn, những tiếng xe máy chạy qua nhiều khi làm cả hai người ngó đầu ra, rồi lại vội chạy vào, vờ làm cái gì đó để giấu đi vẻ sốt ruột, lo lắng. Thời tiết không mưa, nhưng cái rét cứ tăng lên. Lũ gà con không đi bới rác nữa, mà rút hết vào cánh gà mẹ, tụ tập ngay chân đống rơm. Một cơn gió lùa, những cái lá khô ở góc sân xoáy tròn. Ông lão nghĩ chắc giờ này con nó về gần đến nhà rồi. Bà lão ngồi tên trầu hỏi: như năm ngoái con nghỉ đến mùng 5 đã đi làm, không biết năm nay nghỉ đến được mùng mấy ông nhỉ? Ông lão nhìn bà lão mà thấy một cái gì đó giật nhói nơi tấm ngực gầy, lại vương vương ở cổ họng. Ông cố nuốt chén nước trà cho trôi, mà cảm giác ấy vẫn còn. Ông thấy nghẹn ngào thay cho bà lão. Những nếp nhăn của bà như co lại, khiến đôi mắt sâu thêm, và ánh mắt ấy luôn ngấn một màn lệ động. Lọn tóc bạc xõa xuống trước gương mặt buồn rầu. Ông nhìn phía tường, chỗ treo tờ lịch, và nghĩ đến ngày mùng 4 Tết. Rồi ngày này cuối năm tới, cả ông và bà lại lầm lũi chờ con chờ cháu về đoàn viên trong mấy ngày Tết ngắn ngủi. Không biết trong quãng thời gian trông ngóng đó, nếu ông là người đi trước, còn lại bà thì sẽ thế nào? Ông kín đáo nhìn bà lão và nén tiếng thở dài, nhưng bà lão đã nói: mấy ngày Tết nhanh thế ông nhỉ. Câu chuyện xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng ngày mai. Xin chân thành cảm ơn. Tạm biệt.